vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Quý vị thân mến, Giải Mã Tình Yêu là một chương trình talk show kết hợp với truyền hình thực tế, giúp chúng ta đi đến với rất nhiều những cung bậc cảm xúc của tình yêu thông qua những cái câu chuyện vô cùng dễ thương và thú vị đến từ chính cô gái xinh đẹp của chúng ta. Và bên cạnh đó sẽ là những suy nghĩ cũng như là những phản biện đến từ hai chàng trai PA Nguyễn và P Max. Chúng ta cũng còn có một chàng trai, mỗi tập sẽ là một người khác nhau, sẽ ngồi vào chiếc ghế trống đó để cùng chia sẻ những câu chuyện tình của họ, để tất cả chúng ta ở đây có thể hiểu hơn và có thêm nhiều kinh nghiệm trong chuyện tình yêu của mình. Và ngày hôm nay, chàng trai đó chính là một diễn viên vô cùng tài năng và điển trai. Xin được chào đón soái ca Nguyễn Anh Tú. Dạ, xin chào anh Quang Bảo. Xin chào các cô gái xinh đẹp. Xin chào hai chàng trai không đẹp hơn mình. Mới vô lát Kiếm chuyện đó. Tôi có biết lẽ hồi mình ngồi ở phía bên kia không? Không, mà hy vọng là các bạn nam sẽ luôn bảo vệ mình nha. Ok bạn. Xin mời anh Tú hãy về lại bên kia. Ở đây. Nơi có đi Max Vô đây nè bạn. Vào đây. Mời đi vô đây. Vô đây ngồi nè bạn. Vô đây ngồi nè bạn. Ngồi xuống. Đó. Chơi nha. Anh nói đôi khi chưa biết vị trí của mình thì đừng nên nói gì cả. Rất là hợp với anh Tú. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với một cái chủ đề, đó chính là cách xử sự khi có người thứ ba xuất hiện trong mối quan hệ. Thấy chưa? Thú vị đó. Ý là mối quan hệ của em với lại GA có anh Tú xuất hiện hả? Hai người thứ ba nè. Rồi sao? Đối với chủ đề này thì các chàng trai như thế nào? Anh Tú có bao giờ gặp cái trường hợp này chưa? Cái trường hợp mà người thứ ba xuất hiện, nó không phải là sự vô tình, mà nó có sự chủ đích của cái người thứ ba đó. Mà quan trọng là cái người trong cuộc có bình tĩnh sáng suốt để tiếp nhận cái người thứ ba đó hay không. Là Tú đó. Hả? Là Tú đó hả? Tú là người thứ ba hả? Em đang Không, người ngại tiếp coi nhận hai đó, bạn người tiếp tiếp nhận nhận em đó. không đó anh. Đang nhận. Nhận không? Nhận. Được không đi? Được. Không, đây là mình nói câu chuyện có thiệt á. Tú có bao giờ mà rơi vào trường hợp đó chưa? Thật sự thì Tú chưa bao giờ rơi vào trường hợp người thứ ba, vì trong tình yêu Tú luôn tỉnh táo. Nhưng mà đôi khi cái chuyện như Tú vừa nói, người thứ ba không phải là do mình mà là do họ thì sao? Do họ thì mình, khi rơi vào trường hợp đó, mình phải thật sự bình tĩnh và nói chuyện thật rõ ràng với người đó. Vì nếu không rõ ràng thì người đó lúc nào cũng bị một ảo tưởng gì đó là mình sẽ thích người đó và người đó sẽ luôn theo mình và làm hủy cái mối quan hệ mình đang có. Coi như là anh Tú thì chưa có trải qua cái trường hợp đó, nhưng mà các cô gái của chúng ta thì chắc chắn là đã có người phải trải qua rồi, đúng không ạ? Ngày hôm nay chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu tìm hiểu những câu chuyện đến từ các cô gái. Câu chuyện đầu tiên, từ chính chủ ngậm ngùi mang tiếng người thứ ba và rồi buông tay lóc thẳng. Ồ, cái này hay quá ha, từ chính chủ mà thành người thứ ba luôn. Tình tiết này nó hấp dẫn nè. Ai vậy? Câu chuyện của ai? Xin mời Việt Vân. Cuộc đời em là rất lắm drama. Đây là một cái trường hợp mà mình đã trải qua. Thì lúc đầu thì có một người thứ ba, nhưng mà sau này thì tự nhiên mình cảm giác mình mới chính là cái người thứ ba trong mối quan hệ đó. Em với lại cái người đó hồi xưa là quen nhau cũng được khoảng 1-2 năm á. Ảnh thì có một cái người bạn gái cũ mà quen cũng rất là lâu, nên là khi chia tay hai người vẫn giữ quan hệ là bạn bè. Bởi vì hai người đó còn làm chung với nhau, sẽ có những cái mà gọi là phải gặp mặt nhau thường xuyên. Thì lúc đầu em tin bạn trai là bởi vì là em thấy là anh cũng hết tình cảm rồi. Thì em cứ để cho bạn em đi với lại cái người đó thôi. Tức là anh nói đi công việc, em cũng tin. Rồi đi đâu em cũng không nói gì. Nhưng mà càng về sau, cái hình như là em không nói gì á, nên là bắt đầu làm tới, bỏ qua cái cảm xúc của em luôn. Thế là cũng cãi nhau rất là nhiều. Bởi vì những cái ngày lễ Tết rồi này nọ nè, thì anh không bao giờ đi với em á. Và cái người anh đi là với cái chị đó và đám bạn. Kêu là anh không đi riêng, anh chỉ đi chung thôi, thì có gì đâu mà em giận. Em không có đề phòng gì hết hả? Thì tới cái lúc mà em cảm thấy là tất cả những cái gì, những cái sự kiện quan trọng trong cuộc đời của ảnh á, đều là với cái chị kia.
thì em mới cãi nhau rất là nhiều lần. Thì anh cũng chỉ nói là chỉ là bạn thôi, thật ra là bạn thân. Tại vì quen nhau lâu, biết nhau lâu mà còn làm việc chung nữa, nên là không có gì đâu. Đó thì em cứ cãi xong rồi cứ huề. Xong rồi tới một lần thì bạn em chơi chung thì có nói với em là mọi người phân phanh, mọi người cũng biết mối quan hệ của em với anh đó. Và mọi người hỏi là ủa tại sao Vân chịu quen được cái mối quan hệ như vậy, chẳng phải là hai người kia còn quen với nhau sao? Coi như tự nhiên cái quay qua mình là người thứ ba đúng không? Giống như là họ nghĩ giống như em, giống như là người chen vô vậy, trong khi là từ lúc đầu rất là rõ ràng rồi. Ảnh chia tay cái chị người yêu cũ đó khoảng nửa năm sau cơ, ảnh mới quen với em. Mà trong cái nửa năm đó ảnh đã quen với người khác rồi đó. Thì định điểm là em cũng bỏ qua, tại vì em cũng cố gắng em hiểu, mặc dù cũng buồn khi mà người ta nói vậy. Thế xong có một đêm cũng lễ, em muốn coi coi là người đó có sửa sai hay không, tức là có đi với em hay không. Thì em mới nhắn là tối nay anh có muốn gặp không? Tại trước đó có cãi nhau nhưng mà em làm huề, em mấy tiếng sau thấy xin cũng không trả lời. Em gọi điện thoại cũng không bắt máy. Thì em biết là những cái lúc mà anh như vậy á là anh đang ở bên với chị kia. Cái người con gái kia không biết sự tồn tại của em hả? Em nghĩ là biết. Em nghĩ là con gái ai cũng có một cái linh cảm rất là nhạy cảm với những cái gì mà xảy ra với bạn trai cũ của mình. Thì em thấy là chị đó có vẻ khá chọc tức em, kiểu như vậy. Tại vì không có con gái nào mà không biết trơn á. Thì đó, quay về ảnh không có trả lời nhắn tin gì. Thì em mới nhắn tin một dàn luôn. Thì em nói là em không chịu đựng nổi nữa nọ. Và em không để cho anh giải thích nữa, tại vì quá nhiều. Và em block. Rồi coi như kết thúc cuộc tình đó. Rồi, đó, trời ơi. Bí Max, Hả? Dạ. nếu mà em đặt vào trường hợp là bạn trai đó thì có bao giờ em giống như vậy chưa? Phải rõ ràng chứ, bạn gái của mình ai thì mình phải rõ ràng chứ. Bạn đâu gái tự là nhiên. phải ưu tiên Thật đúng sự không? là theo em thấy thì anh ta chưa xác định rõ cái mục tiêu mà anh ta muốn là gì. Là bạn nữ này hay là mà người yêu cũ. Vì anh ta đang lưng lửng cái tình cảm của mình, có nên quay về người yêu cũ hay không, và có nên tiếp tục với cái người yêu mới này hay không. Không có rõ ràng. Nhưng mà trong cái quá trình đó, ở bên nào vui hơn thì anh đó đi bên đó. Từ từ, lúc đó là thì điểm tụi em quen nhau được bao lâu rồi? Năm mấy 2 năm đó. Dạ. Năm mấy 2 năm rồi á hả? Gần 2 năm rồi mà vẫn còn chuyện nó xảy ra vậy là không có lưỡng lự đâu. Block đúng rồi. Không, cũng có những trường hợp đó mà. Thật ra là có những cái trường hợp á, mình không biết mình đang ở vị trí nào luôn á. Có những trường hợp mình bị lừa. Tâm thế có bao giờ mà người phụ nữ muốn mình trở thành người thứ ba đâu. Mình cũng luôn hỏi là anh có bạn gái hay không hay như thế nào để mình cũng cố gắng điều tra chẳng hạn như vậy á. Nhưng mà đôi khi có những cái tình thế như hai người chia tay xong vòng lại xong cái kiểu như vậy á, thì Phương nghĩ là thật ra vấn đề của người đàn ông thôi. Người đó Một phải là quyết người đàn ông định. nó tham. Hai á là Vẫn tham. Ba vẫn là tham. Người đàn ông tham lam chính là anh. Người đừng nên nói nữa, anh hãy quyết định đi. Và cuối cùng vấn đề vẫn ở chỗ tham. Không, nhưng mà một năm mấy 2 năm là lúc đó tụi em có bị một cái trục trặc gì mối quan hệ của mình không mà người ta lại bắt đầu đi trở lại với người yêu cũ? Thật ra từ lúc bắt đầu cái mối quan hệ á là hai người đó là lúc mới chia tay thì không gặp thôi, nhưng mà sau này bởi vì làm việc chung nên là phải cứ gặp nhau và cứ như vậy đó suốt ngày. Thì lúc đầu em đâu có để ý đâu, em rất là tin. Tới cái tuổi mà mình đã trưởng thành rồi á, những cái chuyện mà mình nên thông cảm được á thì em nghĩ là nên thông cảm, nhất là đụng đến công việc. Đó thì em đã cố hiểu rồi. Thì sau này thì ảnh lúc cãi nhau ảnh nói là ủa tại sao dạo này em kỳ quá vậy, đó giờ em đâu có quan tâm với cái chuyện này đâu. Anh đã giải thích cho em rất là nhiều và em cũng không quan tâm, tại sao bây giờ em lại lôi chuyện này ra nói, bộ em muốn chia tay hay sao? Nhưng mà nó em cũng là kiếm cái dở chuyện của mình đúng không? hả? Tại vì lúc đầu do là mình để cái chuyện đó xảy ra. Đó là do tin tưởng rồi chị ơi. Có thể là tin tưởng đúng. nhưng mà mình nên có một cái cuộc nói chuyện. Tức là em đồng ý anh có thể đi chơi nhưng mà anh phải biết Đúng rồi. ai là chính ai là phụ, hay là xác. những cái ngày lễ nào phải dành cho em. Tức là mình nên có, mình đặt thẳng cho người ta một cái giới hạn luôn. Do là mình cũng thương và mình quá, mình cứ để, cho nên chính vì cái để đó là mình tạo điều kiện cho Cái đó là em tôn trọng á. Hết hồn luôn á trời. Chị hay tuyệt vời chị Phương, đúng là một người có kinh nghiệm, chị nói rất tuyệt vời luôn. Anh nghĩ là ai cũng sẽ đồng ý rằng cái chuyện này là do người ấy tham, chứ nếu mà không tham thì chả ai mà làm vậy cả. Không, thật sự em thấy khác. Em thấy cái lỗi không phải người đàn ông, cũng không phải người phụ nữ, cũng không phải người mới người cũ, mà lỗi là công việc. Lửa gừng rơm lâu ngày cũng bén, tình cũ không rượu cũng tới. Nếu mà nói như vậy thì phải quay ngược lại với vậy những cái gì mà Tú nói ban đầu là chúng ta phải tỉnh táo.
Đúng. Bị thiếu sự tỉnh táo rồi. Anh đó không có tỉnh táo, anh đó đang u mê. Không phải nhiều người thì không sao, trên đời này còn 3 anh đẹp trai nữa mà. Nếu mà mình anh đẹp mà, tôi mình xấu, anh đẹp mà, em mình xấu. mà anh đẹp thôi, tôi xấu. Cái hình tam giác lúc nào cũng có một cái đỉnh. Mà mình đang ngồi ở giữa. Mình đỉnh. Bạn cũng đẹp. Em góc. Đó. Đá mình qua góc luôn. Cảm ơn câu chuyện của Việt Vân. Chúng ta hãy cùng xem là trường hợp tiếp theo bạn nữ thực sự như thế nào nha. Nung nấu ý định lấy tiền để dành thuê giang hồ xử tình địch rồi thôi. Wow, ai mà vui chơi. Ai vậy? Xin mời tất cả mọi người cùng đến với tập phim hành động kinh dị của Misa. Tôi nghĩ là nếu như một ngày nào đó tôi không còn đứng ở vị trí này nữa, Misa đủ sức như thế. Câu chuyện này là xảy ra rất là lâu rồi. Đây là mối tình thứ hai, là cái thời mà em còn rất là ngu ngơ, rất là hiền, không có biết gì hết trơn hết á. Em đều không cần son phấn, nhưng tâm sinh thật xinh rất thiện. Và kể từ sau cái mối tình này thì em mới bắt đầu là thay đổi bản thân của mình theo hướng tích cực hơn. Thì cái khoảng thời gian này thì quen cái anh này là một người bạn chơi với nhau 3 năm. Xong rồi sau đó một ngày đẹp trời không hiểu sao thì quen nhau được như có 1 tháng à. Xong rồi chia tay. Thì chia tay mới được 2-3 tuần. Cái mình mở Facebook, mở Instagram ra thấy anh kia anniversary 1 tháng với một người mới, một cô bé khác nhỏ tuổi hơn. Cô bé đó mới có 17 tuổi thôi. Mình mới phát hiện ra là chết rồi, mình là bị cấm sừng rồi. Có nghĩa là đang quen nhau bình thường, cái đùng đùng chia tay mình, tức là để đi quen người mới. Lúc đó là trời, vừa buồn vừa thất vọng, tức là ngày nào cũng khóc mà đến u mê luôn á. Lúc đó mình không có đủ bản lĩnh, không có đủ sự suy nghĩ tỉnh táo để coi là mình phải làm gì với cái người yêu cũ đó và với lại cái cô bé kia. Thì lúc đó tức quá, nhiều lần tức quá, nằm buổi tối bây giờ là bộ gối nghĩ hay bây giờ mình không làm gì được nữa, bây giờ mình lấy tiền mình thuê đi, thuê giang hồ canh, biết nhà nhỏ ở đâu thì canh là buổi tối nó đi về, cái mình thuê giang hồ đi ngang qua đạp xe nó xuống, xong đè xuống đánh trận. Cuối cùng như thế nào? Cuối cùng em nghĩ quá trời nghĩ trong đầu, xong sáng tỉnh dậy nó thôi mình không có được làm như vậy đâu, không có gan làm. Nên là suy nghĩ lại nó là không được làm cái chuyện này, là tội lỗi lắm. Chỉ là ý định thôi, chứ nó không có. thôi. Em cũng chỉ là con gái thôi, buồn là khóc hay vui là cười. Năm nay bao nhiêu tuổi em Misa? Năm đó em 21 tuổi. Đúng rồi. Hồi nãy em nói là em quen bạn kia có 1 tháng thôi. Đúng rồi. Thì đôi khi là cái tình cảm nó chưa có đủ để mà người ta tiếp tục thì người ta chia tay thôi, cho nên có gì đâu mà em bị căng thẳng như vậy. Thì em mới nói là thời đó là em còn rất là ngây thơ, rất là non nớt trong cái chuyện tình yêu. Em cứ nghĩ là mỗi tình yêu là yêu nhau là phải lâu dài và đang yêu bình thường, chẳng có chuyện gì xảy ra, tự nhiên anh nhắn tin chia tay. Mà mình hỏi lý do, ảnh kêu anh ấy không hợp. Chơi chung nhau 3 năm trời mà chơi từ rất là lâu rồi, tự nhiên cái bây giờ kêu không hợp là sao? Không có một lý do gì mà cụ thể, và cái im lặng xong lót hết. Và tình cờ một ngày đẹp trời là mình thấy mới chia tay nhau chưa được 1 tháng, 2-3 tuần vậy thôi đã kỷ niệm 1 tháng với cô bé kia rồi. Ôi 1 năm hay 1 tháng? Đó em nghĩ trời ơi, em nghĩ là em phải hành động đủ kiểu hết. Em phải xử lý kịch bản là hành động từ góc này góc kia các thứ. Không có làm tí. Lisa là cô gái ép ra từ trong chuyện. Cái câu chuyện này BB Max xong có nhúng tay vô rồi. Hồi nãy hai người có May mắn câu chuyện này không có diễn ra, nhưng mà rõ ràng là không biết là các bạn gái có bao giờ các bạn gái cũng có những cái suy nghĩ tương đồng như vậy không? Không. Triệt Vân không? Nhã không? Cũng muốn Em nhiều khi kiểu mình biết cái mình kiểu muốn. hôm nay em 21 tuổi đúng không? Đừng bao giờ quen những cái 21 tuổi. Cái đó là hồi nhỏ thôi. Chị Phương có bao giờ chị trải qua cảm giác đó chưa? Chưa bao giờ nảy sinh ra cái ý định là sẽ thuê giang hồ hay cái gì cả. Có nảy sinh ra ý định thì là muốn gặp nói chuyện, hoặc là muốn ba mặt một lời, thì có những cái suy nghĩ như vậy. Nhưng rồi cũng suy nghĩ ba mặt một lời cũng đâu giải quyết được cái gì đâu, vấn đề cũng chủ chốt là người đàn ông thôi. Cái cảm giác mà là giết người đi, giết người trong mộng đi. Ôi tiền đã tan rồi. Ồ, quá kinh khủng. Nhưng mà đó là thú vị của tình yêu, mà đôi khi là tùy vào cái giai đoạn tuổi chúng ta sẽ có những cái suy nghĩ khác nhau. Nguồn cơn là từ bạn trai, đóng cửa giải quyết trước, tha thứ hay không còn tùy thái độ. Cái này là do bạn trai của mình ha. Bạn trai của mình có manh nha, có ý định có người thứ ba. Đây là câu chuyện của ai đây? It's me. Cô nàng 21 tuổi, mời không? Thì cái câu chuyện này cũng có 2 trường hợp. Đó là trường hợp đầu, đó là trường hợp tình đầu của em. Lúc đó là hồi còn chat Yahoo cái kiểu, thì tự nhiên là một cái linh tính của một người con gái tự nhiên nó trỗi dậy một cái giác quan á. Cảm giác giống như là mình đã quen bạn trai mình được 2 năm rồi
mà tự nhiên mình có cái cảm giác giống như là mình hình như là cái người đó có cái gì đó khác thường á. Thế là em quyết định không có hỏi thẳng mà em hắt Yahoo người ta luôn. Hát luôn. Dạ hát, em học IT mà anh. Ở cái đâu hát live mà. Thì đúng như những gì em suy nghĩ, em hắt xong là em thấy người ta nhắn tin là anh em thương em quá không, chụp thả tim chụp vậy đó. Xong rồi cái em tức lắm, em tức cái rồi em khóc quá trời khóc, em khóc cho đã. Xong rồi cái em chạy thẳng tới nhà bạn trai, xong rồi em nói chuyện rõ ràng đàng hoàng, xong rồi kiểu bạn trai cũng thấy có lỗi, kiểu giống như là tại vì mình quen cũng đã quá là lâu rồi thì bạn trai cũng như là kiểu đôi khi bạn ấy kiểu cũng muốn vui chơi một tí xíu dạng như vậy, thì em cảm thấy cái chuyện trường hợp đó em chấp nhận, em tha thứ được. Và tụi em tiếp tục quen cho tới năm thứ 4 thì tụi em chia tay, là một lý do khác vì công việc thôi. Tới cái trường hợp thứ hai là một cái trường hợp mà em không thể nào mà tha thứ được. Đó là một cái trường hợp em vô tình rơi vào trạng thái mình là người thứ ba. Là sau cái tình đầu mình cứ nghĩ là mình thôi thì cũng mọi thứ đã qua, mình bắt đầu một cái mới, mình yêu một người mới thì rất là vui vẻ. Xong rồi tự nhiên cái đùng cái 6 tháng phát hiện người ta có bạn gái 2 năm. Bạn gái 2 năm. Giống như người điên, thực sự là người điên, tại vì mình rất là sốc là tại sao là người ta lại làm như vậy. Mình thương người ta rất là nhiều, mình yêu người ta mà tại sao người ta lại làm như vậy với em. Đó thì em cũng đã làm một chuyện cũng rất là bạo, đó là em trả thù. Trả thù ư? Như thế nào? Tại vì em hay chơi, em có bạn thân rất là nhiều con trai. Em nhờ một người bạn thân của em mà cái người bạn trai em không biết đóng giả làm người yêu em. Thì khi em phát hiện sự đó thì em chấp nhận, em kiểu em giả bộ em nói người ta là em chấp nhận em quen anh, nhưng tại vì em còn yêu anh quá, em không thể giúp anh được. Xong rồi cái em quen xong rồi em giả bộ kiểu như là để người ta phát hiện là em có người thứ ba, cho người ta biết cái cảm giác mình phải chịu đựng như thế nào, để người ta cảm thấy là người ta sai. Thì sau đó người ta cũng kiểu cảm thấy rất là suy sụp này nọ, còn người ta cũng xin lỗi em mới nói là em không tha thứ và em bỏ đi. Và tự nhiên giống như là em cảm thấy là luật nhân quả, cái luật nhân quả đó là cỡ khoảng 1-2 tuần sau thì em nghe được cái tin là bạn gái 2 năm của anh ấy cũng đã phản bội với anh ấy, mất hết tất cả. Tú và tin báo điều nhãn đó. tiền. Luật nhân quả trong tình yêu là có thiệt. Xưa là đi học cấp 2, cấp 3 cũng bắt đầu có tình yêu gà bông. Rồi Tình yêu gà bông, yêu thế. Gà bông là gì? là cái tuổi mới lớn mà bắt đầu mình Cặp kê hả? thích yêu, cái mình ta gọi là tình yêu gà bông, tình yêu gọi là Tình yêu dễ thương trong sáng. lúc trước đó thì quen ai cũng bị bỏ không à. Lúc mà em thi vào trường sân khấu điện ảnh á thì bắt đầu em đi quay, em đi diễn, bắt đầu em được xuất hiện trên TV rồi, thì những người mà hồi xưa em rất là thương, em phải nói là dùng hết lòng của mình để thương người đó luôn á, thì lại quay lại anh ơi mình có thể bắt đầu lại không. Thì em mới thấy là ủa sao mắc cười, hồi xưa mình xấu, mình bình thường lại bỏ mình, mà bây giờ mình cũng không được đẹp lắm, mà mình có một cái cuộc sống nó ổn định hơn thì lại quay trở lại. Lúc đó thì em bắt đầu luật nhân quả nha. Không bao giờ đi. Ghê chưa? Không ấy, tôi thấy không có gì ghê hết trơn á. Không còn ai bên đời nữa, không còn ai chia nỗi buồn, không còn ai chia khoảnh khắc sương vui ngọt ngào. Hồi nãy mà bạn thương tôi là tôi ghê cho bạn rồi. Bạn bắt tay đi tôi ghê giùm bạn. Ý là Ghê thiệt luôn á, câu chuyện ghê như vậy không? tôi tưởng là bạn gái đó bị một ai đó làm, thực ra mình trả thù người ta. Đàn ông sao mà nhỏ nhen quá. Bạn đó bằng tuổi đúng không? Dạ. Không, vậy là Tú đang bị nhân quả liền nè. Thì Nãy bị chặt đau Bảo quá. có bị Bảo chặt lại liền đó, thấy Đau chưa? quá. Cái ghế không đỏ nhân quả này thì đúng rồi. Không, chưa đâu. Thực ra là tại vì ngày xưa quen bằng tuổi đó, cho nên Tú bị đau quá, cho nên bây giờ Tú lái máy bay không à. Có những điều mình chưa trải nghiệm thì mình phải nên tự cái nào. Tú, Phương nói nghe nè, thật ra em cũng đừng buồn chứ kinh nghiệm lái máy bay chắc Bảo có nhiều hơn em. Cái này thì em nghĩ là em luôn luôn bày tỏ quan điểm rồi, em thường thích người bằng tuổi, bằng lớn tuổi hơn. Không sao anh em, mình chung chí tiếng. Ok. Có chung tiếng bay không? Không. Chỉ im lặng
và âm thầm gửi hình chụp bằng chứng. Hay, cách này hay nha. Cái này chắc là coi clip của Noo Phước Thịnh nè. Dạ, câu chuyện này là của em. Em muốn chia sẻ là tại vì em không có gặp trường hợp nào mà nó quá hết để mà ghen. Nhưng một phần là khi mà bắt đầu một cái mối quan hệ thì em cũng bày tỏ luôn là em thích điều gì, cái nguyên tắc của bản thân của em ra sao. Và em không có muốn là bạn trai em phạm phải điều gì để nó gây mâu thuẫn và hiểu lầm trong mối quan hệ. Nhưng mà có nhiều cái em không biết là mấy bạn hay sao, nhưng mà em không thích ở trên những cái chỗ mà public công cộng. Lúc mà chưa có bạn gái thì sao, bạn nói chuyện với ai cũng được, đưa qua đưa lại kiểu gì thì cũng ok hết. Nhưng mà đến lúc mà có bạn gái thì nên giữ kẽ để tỏ cái sự tôn trọng đối với bạn gái của mình. Thì em thấy là vẫn còn nói chuyện. Xong cái một lần là tại vì điện thoại bị hư, cái mới mượn điện thoại của em để sign in vào Facebook nhưng mà quên thoát ra. Và em thật sự lúc đó em cũng không nhớ, nhưng mà nằm ở trong cái Safari á, chứ không nằm ở trong cái ứng dụng của mình, để khi mà mình mở lên thì mình biết. Vô tình nó hiện lên. Thì tự nhiên vô tình hiện lên, thấy tin nhắn mà em biết chọn lọc tin nhắn để đọc lắm. Cái vô tình em coi đúng không? Bấm vô thì đúng là đang nói chuyện với người yêu cũ. Thấy vui lắm, thấy nói chuyện vui lắm. Cái xong em đọc được thêm là có nói chuyện với mấy bạn nữ mà vô anh ơi em thích anh, rồi cũng nói chào em á, kiểu nói chuyện qua lại, mặt ý là không có đến mức gì quá đáng lắm, nhưng mà ý là em đã nói từ đầu rồi, em không thích có những hành động như vậy, dù nhỏ đừng để nó phát sinh. Đó thì rất là rõ ràng qua vài ba ngày luôn, nhưng mà cái lúc mà em phát hiện ra em không làm lớn liền, em vẫn bình thường, vẫn vui vẻ bình thường ngày qua ngày. Cái xong có một hôm đi chơi về vui lắm, cái xong rồi em mới nói là anh đang làm gì á, anh về rồi anh đang làm gì á? Anh chuẩn bị đi tắm. Thế anh tắm xong anh gọi điện lại cho em có chuyện này muốn nói. Mà tại vì bình thường mà em mà nói chuyện nghiêm túc vậy á là mọi người biết là có một cái chuyện gì đó nó kinh khủng lắm. Bảy bỏ tắm luôn. Ấy nhắn tin liên tục luôn, xong rồi gọi điện thoại của em có kiểu cuộc gọi nhỏ không bắt mà em không bắt máy trong vòng 1 tiếng luôn. Để đẩy cái sự gây cấn lên. Đúng quá. Hay quá. Cưng quá. Quảng trò rất tỉnh táo quá nè. Cưng dễ sợ cưng quá luôn nè. á. Tại vì em thấy cái chuyện mà em đưa qua thì đối với bản thân em không đến nỗi nào, nhưng mà em muốn đẩy nó lên một cái đáng sợ hơn chút xíu để cho người ta trong cái lúc mà người ta hồi hộp chờ đợi thì người ta mới có thể suy diễn ra nhiều vấn đề là mình sai gì, mình đã làm gì. Theo kinh nghiệm của chị là trong cái tình thế này là Linh nó đang làm chủ, cho nên nó đủ kiên nhẫn và đủ bản lĩnh để đẩy. Chứ mà lúc mà thật sự nó xảy ra thiệt rồi là không có đủ kiên nhẫn. Không, mà tại vì cái chuyện này là theo em đó là theo em là không có gì nhiều đúng không? Không có gì lớn vậy mới đủ kiên nhẫn. Tại vì em thấy là bạn em trả lời lại với những người đó theo cách lịch sự chứ không phải là kiểu đưa đẩy gì, cho nên em mới cảm thấy đó là bình thường. Nếu mà có đưa đẩy gì nó lại là khác nữa. Đó thì gọi điện rồi nhắn tin kiểu không thấy trả lời cái kiểu luôn. Thế xong rồi lâu sau các em screenshot chụp màn hình qua gửi qua tin. Rồi bắt đầu giải thích, anh nhắn tin giải thích anh em ơi cái đó không phải đâu, là một bạn bình thường thôi, tại người ta là tại sao làm vậy. Nói từ đầu mà thôi anh xin lỗi thôi không vậy được. Những người mày đọc lại cái nguyên tắc của em lần nữa, nói ngay từ đầu biết em rồi rút kinh nghiệm thì là sau cái lần như vậy thì bạn em không có tái lại nữa và em đỡ khó chịu, không phải làm những cái hành động đáng sợ như vậy nữa. Không, mà anh thấy cái trường hợp này á nó cũng tốt mà nó cũng không tốt. Tốt là giúp cho người bạn trai nó tỉnh táo hơn và yêu một mình bạn Linh thôi. Không tốt ở đây là sẽ gieo cho bạn trai một cái tâm lý bất ổn. Khi mình quen với người yêu này, chết rồi, mình sợ quá, mình làm cái này, mình làm cái kia, mình làm cái nọ, chắc cô ta biết hết á. Cô ta như trên trời coi xuống hết, biết hết. Lúc nào cũng một tâm lý sợ, mà quen nhau một tâm lý sợ sẽ không thoải mái và sẽ xảy ra mâu thuẫn. Không, bạn em không có bị tâm lý sợ. Tại đúng, vì phải làm sai thì mới sợ. trời, cái chuyện là nặng ghê gớm nhất rồi anh ơi. Em không có làm gì đến mức ấy lắm đâu, đe dọa hay là các kiểu gì gây áp lực tinh thần kinh khủng lắm Cuối đâu. cùng là sau khi cái đó có gọi là hiểu lầm không hay là như thế nào? Không, bạn em giải thích thì em hiểu, ý là em cũng thấy nó không có vấn đề gì, nhưng mà em đã nói là đừng có để nó dằn mặt. Tại thật sự là nếu mà mình bắt đầu từ chút xíu thì có thể ngày 1, ngày 2 mình có thể đẩy mức độ lên, mình không biết được, cho nên là mình đừng bắt đầu nó thì sẽ không có chuyện gì hết. Đừng làm đó, vậy thôi ạ. Lúc Vân thấy cái bối cảnh điện ảnh vừa rồi như thế nào? Gây cấn ha. Gây cấn. Em nghĩ là nếu trong phim thì là cái phim này có thể là thành phim hài được. Hài tình cảm. Nhưng mà
Sự xuất hiện của người thứ ba thì đôi khi làm cho cặp đôi này á sẽ có những cái mà nghi kỵ lẫn nhau. Nếu như mà họ không tin nhau á thì rất là dễ mâu thuẫn. Có nghĩa là có thể là đợt một, lần 2, lần 3 có thể bỏ qua, nhưng mà nhiều lần quá thì nó sẽ thành một câu chuyện khác. Và cứ giống như giọt nước tràn ly vậy đó, đến khi một lúc nào đó bùng lên một cái hơi chắc là chia tay luôn. Em nghĩ nó rất là nguy hiểm. Không, nhưng mà thấy là bạn trai của Linh là nhẹ nhàng đó. Còn giải thích á. Xin lỗi xong rồi tại, thôi. tại của em may mắn là cái người đó không có ý với một người thứ ba nào hết. Chỉ là cái hành động mà em không thích thì bạn ấy đang làm và em không muốn nó có một cái chuyện gì đó lớn hơn xảy ra thôi. Có, nhưng mà cũng tùy người con trai á, ý là có những người con trai người ta bị căng thẳng lắm. Nhưng mà nếu mà em hỏi anh chặn đầu trước á, anh có làm gì sai với em không? Có cái nào em hỏi gì không? Thì đã bảo là em muốn kiểu em là hơi kiểu là thích tạo bất ngờ cho anh ta, cho nên không thích Còn hỏi cái đó không bất ngờ vậy. đâu em ơi. Đầu tiên biết. Em Em chỉ làm một cái hành động như thôi à. Mỗi Chứ bình lần thường như thật vậy sự là em là người không có không kiểm tin. soát bạn trai. Em không có thích can thiệp vô những gì gọi là riêng tư. Cho nên là bạn em cũng tôn trọng cái điều đó. Em không hề có lén lút điện thoại hay anh phải đưa pass của tất cả những thứ mà riêng tư của anh cho em không thích chuyện đó. Chết luôn á. Nếu ngay tại thời điểm đó em muốn xem điện thoại đúng không? Hai người đang ngồi trực tiếp cùng với nhau. Anh, em mượn điện thoại của anh được không? Nếu như em cảm thấy có vấn đề gì đó. Tại thời điểm đó luôn, đối mặt với nhau, không cần phải lén lút sau lưng. Điện thoại anh đi hết pin rồi em ơi. Em thấy là trong một mối quan hệ mà cách xử sự như bạn Linh là rất là phù hợp. Tại vì chúng ta không nên gây lộn, chúng ta không nên gây gổ. Tại vì gây gổ sẽ mọi chuyện càng đi xa hơn và theo hướng tiêu cực. Còn cái hướng này là Mình tự tạo áp lực. mình tự Ai mà yếu là chìm xong. Em chỉ giận có 1 tiếng thôi mà. Tiếng là căng thẳng lắm á. Rồi căng Giận tiếng. có 1 tiếng thôi. 60 phút dã Nó man. đau khổ luôn á. Rồi bây giờ mình em rút cái mối kinh quan hệ nghiệm. của em với bạn trai đó như thế nào? Lâu rồi. Cho nên là bây giờ là vì lâu rồi. Thì vì một cái lý do khác chứ không phải là vì xuất hiện một người thứ ba. Tại thật sự là bản thân em là nếu như mà bạn của em mà xuất hiện một người thứ ba, em cảm thấy là em không còn đủ tin tưởng để có thể ở trong mối quan hệ đó nữa. Cho nên em sẽ chọn cách là không quen nữa luôn. Tại vì bạn ấy nếu mà đã muốn bắt đầu với một người thứ ba có nghĩa là không tôn trọng mình nữa. Em rất quan trọng cái chuyện là tôn trọng trong mối quan hệ. Lỗi không ai khác là của bạn trai gọi điện tâm sự với tình địch như hai người bạn. Là cái người con gái này gọi lại tình địch đúng không? Yeah, Là em gọi đúng không? Người thứ ba đó. là câu chuyện của em, của Kim Thành. Cụ thể là như thế nào? Thật ra câu chuyện của em thì cũng gần giống như của chị Linh thôi. Nhưng mà trong cái tình huống của em là có sự xuất hiện của người thứ ba thật. Và nó đòi hỏi em phải xử lý. Và đặc biệt trong tình yêu ấy, em không có nói nhiều. Em chỉ yên lặng quan sát. Nếu mà cảm thấy bất thường thì mình sẽ hành động. Và em rất thích là trong tình yêu mình phải có sự thẳng thắn và rõ ràng. Thì khi mà em gặp cái tình huống này, nhất là trong mối quan hệ mà mình đang sâu đậm, thì mình thấy cái biểu hiện bất thường của người bạn trai á dễ nhận biết lắm. Cái nháy mắt hoặc là vài cái cử chỉ hàng ngày nó khác thôi là em có thể đủ nhận biết được. Hồi đấy thì bạn trai em thì đúng là có một người thứ ba xuất hiện rồi. Và đặc biệt người thứ ba đấy em lại biết luôn. Và em có liên lạc với bạn đấy chỉ để là mình hỏi về mối quan hệ đấy thôi. Tại vì tôi nghe quá nhiều người nói và tôi cảm thấy như là cái câu chuyện này nó lặp đi lặp lại rất là nhiều lần và tôi muốn làm rõ nó để tôi hiểu xem cái mối quan hệ giữa hai bạn là như thế nào. Vì tôi đang là chủ quyền mà, tôi đang là bạn gái chính thức của bạn đấy mà. Với em là trong tình yêu á thì cái sự xuất hiện người thứ ba ấy, một là cách ứng xử của mình, hai là cách ở cái người bạn trai đấy tiếp nhận nó như thế nào nữa. Tại vì người bạn trai của em ấy tuy có người xuất hiện thứ ba nhưng mà bạn ấy lại cứ lúc nào cũng kiểu cứ chế giễu em, với lại kiểu hay kiểu khen một người khác hoặc là kiểu hay có những hành động kiểu không hay với mình ấy, là mình đã cảm thấy là bắt đầu mối quan hệ nó có cái gì đấy sai sai rồi. Đó thì em mới gọi điện làm rõ thì hóa ra là bạn trai em chỉ là trêu tức em thôi. Em cảm thấy nó thật là nhảm nhí. Câu chuyện tôi đang nghe căng lắm luôn á. Chính vì thế cái cách mà mình bình tĩnh mình giải quyết vấn đề, mình gọi điện cho người thứ ba là hoàn toàn sáng suốt. Mình có thể gọi điện để biết xem là như thế nào. Sau đó em về có nói chuyện lại với bạn trai của mình không? Em về thì em có nói chuyện lại và từ đấy bạn rút kinh nghiệm. Rút kinh nghiệm. Cho những lần sau. rất là quan ngại Trước và khi rút yêu, kinh trước nghiệm. khi in 10 tờ giấy photo rút kinh nghiệm. Em cũng rơi một cái trường hợp gần gọi là gần giống người thứ ba xuất hiện vậy đi. Xong thì em mới hỏi bạn trai của em là bây giờ làm sao với con nhỏ đó làm sao? Có gì không? Bạn kia cũng lập lờ tích tìm hiểu thôi. Xong qua một bên em gọi điện cho con nhỏ kia.
nhỏ đó là đồng nghiệp chung, làm việc chung với nhau luôn. Em gọi điện em nói một vài câu thôi, nó nhỏ nhảy là em chỉ là bày tỏ thiện chí là tám hay cùng là con gái với nhau. Nếu như mà không có muốn bị người khác ngoài nhìn vô đánh giá là hai đứa chung thằng thì giờ mày thành thật mày khai rõ đi, có cái gì. Nó nói một hồi cái ngồi 2 tiếng đồng hồ ngồi kể hết cho em từ lúc mà quen cái người đó như thế nào, trải qua bao nhiêu chuyện, làm sao anh đó mua bao nhiêu cái áo, bao nhiêu cái quần, kể hết cho em nghe luôn. Xong mà chia sẻ thành bạn luôn ý. Tự dưng một thời gian sau cái gọi điện hỏi thăm, ủa sao rồi giờ sao rồi mất câu chuyện đó đến đâu rồi. Hình như nếu tôi nhớ không lầm mà câu chuyện này Misa có chia sẻ một số nào rồi. rồi. Có chia sẻ. Có chia sẻ rồi đúng không? Thì câu chuyện này nó có nhiều Có khía chia sẻ cạnh rồi. cho nên là khi mà đụng tới cái chuyện này thì nhớ ra nhắc lại vậy thôi. Vậy thôi. Mà tự nhiên cảm thấy là rất là mắc cười. Căng thẳng quá. Đâu có cần nhờ giang hồ đâu, trực tiếp làm giang hồ luôn. Điệp viên cố á, cái cố bình trong không, mình nói giai bằng thứ 6. Cái cốt á hả? Rất là Đúng cái nhạy chuyện cảm. đó nó ấy à. Không moi được là phải moi cho bằng được. Giống như em này đi hack Facebook người ta, hack Yahoo người ta. Cảm thấy khó chịu lắm ý. Mà con gái á, kiểu cái linh cảm chính xác lắm kìa. Bạn gái liền. Click vô cái người nào, Facebook của cô nào là y Là chang cái đúng cô y đó. chang vậy luôn, là đúng mục tiêu Không, anh luôn. nghĩ là không phải là nữ không đâu, nam cũng y chang à. Anh từng có một lần nhá, anh đang đi với người đó luôn, mà anh á đi vô cái bàn ngồi thôi, anh biết rằng là kiểu gì là cũng có chuyện giữa hai người. Vài tháng sau chuyện xảy ra thật. Hay lắm, ý là tự nhiên mình spot trong nguyên một cái dàn đó, tự nhiên ra đúng cùng cái người đó, mà cái chuyện đó có thiệt. Nói chung là bọn nghĩ là cái chuyện là nếu mà con gái điệp viên thì con trai là thám tử. Không có gì hết trơn á. Chị Phương, với những cái mối tình mà sau đó là bạn thân của chị thì có bao giờ là người thứ ba xuất hiện ở trong đó không? Đã là bạn thân, người thứ ba xuất hiện thì liên quan gì nữa. Sau khi là bạn thân rồi thì không có. Đã là bạn thân là không có liên quan, chỉ vấn đề là trong cái giai đoạn người yêu thôi. Thực ra là đúng là những cái câu chuyện mà các bạn vừa chia sẻ thì mỗi câu chuyện nó có một chút ở trong đó, nhưng mà Phương phát hiện ra là hình như mỗi một cái giai đoạn thì cái khả năng nhẫn nhịn và cái khả năng xử lý của mình nó rất là khác nhau. Chẳng hạn như là giống như kiểu Bảo rồi đó, tức là không biết phải gậy ông đập lưng ông không. Cái mối tình đầu tiên của Phương á là do một lần không biết tại sao nữa thì hai đứa biết giao điện thoại cho Phương giữ, mà hồi đó thì Nokia chưa có khóa mã pass gì hết. Thì Phương mở ra Phương thấy có một cô gái nhắn tin là anh khỏe không này nọ. Tôi nhắn trả lời anh khỏe em làm gì đó. Và sau khi chia tay xong tôi phát hiện ra cuối cùng hai người đã quen nhau. Là người đó là người kế tiếp. Tự nhiên mình ức mình ức dễ sợ luôn á. Trời ơi, hay là tại tôi hồi đó tôi ngu quá, tôi nhắn trả lời tin nhắn khỏe. Hồi đó còn non dài mối tình đầu của chị. Tất cả chỉ là tại bạn thân mà thôi. Nói cho người ấy và tùy họ lựa chọn. Chuyện của ai? Của Nhã. Con gái tụi mình á thường là có cái giác quan rất là tốt. Tự nhiên thấy mỗi lần đi chơi chung á là cái điện thoại anh ấy reo liên tục, và mỗi lần anh nghe thì anh đi chỗ khác, hoặc là anh tắt cho anh không nghe trước mặt mình là mình thấy có vấn đề rồi. Và anh thường xuyên không bao giờ nhắn tin cho mình khuya nữa và bắt đầu hời hợt đi, thì cảm thấy là hơi có vấn đề. Và cái điều hơi tệ một cái đó là giữa ảnh và cái cô bạn gái mới kia lại là bị có rất là nhiều người xung quanh mình biết. Và quan trọng hơn là cái cô kia mình cũng biết. Cái cho nên là mọi người xung quanh bắt đầu cảm thấy cái chuyện đó nó kỳ cục và bắt đầu nói lại cho mình nghe. Thì quyết định của Nhã đó là không tìm cách gặp cô kia, mà cũng không thu nhập bằng chứng, mà chỉ đến và nói nhỏ nhẹ với anh thôi: anh ơi, hôm nay anh đi chơi với bạn đó phải không? Nhã xem bạn ấy quyết định như thế nào. Bạn ấy không trả lời. Thì tụi anh đi chơi đông lắm. Thì sau lần đó, lần khác Nhã sẽ hỏi tiếp: anh ơi, anh đang nhắn tin với bạn đó phải không? Bạn đó sẽ chụp máy lại. Nhã sẽ nhìn cái phản ứng của bạn đó thôi. Và Nhã sẽ từ từ nói cho bạn ấy biết là những cái đó Nhã đang biết hết đó. Rồi Nhã sẽ đợi xem bạn ấy phản ứng như thế nào. Nhưng mà dĩ nhiên là Nhã có cái deadline của Nhã. Nếu mà Nhã thấy bạn ấy vẫn cứ lấp lửng mập mờ thì Nhã sẽ tự động quay lưng đi để cho hai người tự đến với nhau. Không nói gì hết. Không, Nhã đã nói rồi và bạn biết là Nhã đã biết rồi. Nhưng mà nếu mà người ta vẫn không chịu rõ ràng cái mối quan hệ đó thì tại sao mình lại phải cố giữ nữa, đúng không? Mình phải để cho người ta đi thôi. Mình giữ làm gì? Theo như câu chuyện của Kim Nhã thì riêng người bạn nam ở trong câu chuyện đó quan trọng nhất vẫn là thần thái. Rồi, các khách mời ngày hôm nay, anh Tú, bạn thấy như thế nào? Em thấy Còn tỉnh táo không? em thấy em choáng luôn á. Tại vì mỗi con người có một cái cách hành xử khác nhau, có một suy nghĩ khác nhau, và mỗi cái cá tính khác nhau nữa, mà gặp một cái trường hợp y chang nhau là người thứ ba.
mọi người lại cho ra nhiều thứ nó mà em chưa bao giờ em tưởng tượng được luôn á. Chưa bao giờ em trải nghiệm được luôn. Mà cũng nhờ chính bạn nữ hôm nay mà em đã trải nghiệm được khá nhiều thứ và em đã rút kinh nghiệm cho mình. Kinh nghiệm gì chết rồi Là mình không nên có người thứ ba. Em thì em thích coi người ta diễn lắm. Ví dụ như mà có một người thứ ba xuất hiện trong cái mối quan hệ của em với bạn gái á, ví dụ như trên Facebook á, thì em sẽ nói trước với bạn đó, với bạn gái em á, là đó là ai trước, xong rồi vẫn để cho nói chuyện bình thường. Nhưng mà có vấn đề gì đó thì em sẽ nói riêng, tại vì em sợ là nếu mà nhảy vô em nói luôn á thì sẽ ảnh hưởng tới mối quan hệ bạn bè của người đó, thì nó khó xử, hay không thích vậy. Thì cái việc còn lại là của bạn gái em, xử như sau là chuyện là ý muốn của bạn đó, tùy chọn. Cũng để cho bạn gái tự xử lý luôn, giống như cô Kim Nhã. Nhưng mà anh nghĩ rằng thì mình phải rõ ràng em à. Tại vì nhiều khi có người thứ ba mà mình cứ kiểu thì mình, đúng rồi, mình cứ là... để cái người thứ hai, người bạn gái của mình người ta giải quyết á. Thì đúng nhưng rồi. nếu người ta giải quyết không rõ ràng hoặc là không có sạch sẽ á, thì Không có sạch sẽ. thì chính xác là cái từ gọn gàng sạch sẽ. Trong mối quan hệ phải gọn gàng sạch Ý của sẽ. em là lúc mà mới đầu nói chuyện á, em vẫn để cho xử lý, nhưng mà xử lý mà thấy là không ổn á thì em sẽ nhảy vào. Thì nếu mà em sợ thì em nên tự tay giải quyết từ đầu, anh nghĩ vậy. Tại anh Không, thực ra là mỗi người mỗi suy nghĩ. làm Khó liền từ áp đặt đầu. lắm, mỗi người mỗi suy nghĩ khác nhau. Tại vì đôi khi là tùy vào cái tình huống mình rơi vào nó cũng khác nhau nữa, cho nên nó cũng Nhưng mà em nghĩ khi mà có người thứ ba xuất hiện thì mình phải rõ ràng coi cái người đó là ai để cho xong, chứ nếu mà cứ dây dưa như vậy thì nó rất là phiền. Hãy có những Tại vì rõ ràng qua. Nhã là Nhã biết rõ người đó là ai, cho nên là Nhã nói thẳng luôn. Và Nhã cũng không cần thu nhập bằng chứng làm gì cả, bởi vì chuyện đó ai cũng biết. Cho nên là Nhã nói là nếu như mà anh tiếp tục tham lam như vậy á, thì cái người tội nghiệp là hai người phụ nữ còn lại, là em với bạn kia chứ không phải là anh. Cho nên anh phải quyết định cho rõ ràng. Thực ra theo Bảo nghĩ á là trong tình yêu á không bao giờ có chuyện có người thứ ba hết. Tình yêu luôn luôn là chỉ là của hai người thôi. Khi mà cái người mình đang ở bên cạnh mình mà có lỡ thích một ai đó, là yêu một người khác rồi, thì mình đôi khi lại mới là người thứ ba trong cái câu chuyện đó. Vậy thì để tránh cái chuyện này, trước khi chúng ta quyết định một điều gì, chúng ta suy nghĩ thiệt kỹ liệu rằng là chúng ta bước tiếp với người đó thì sẽ như thế nào, hoặc chúng ta chọn lựa một người khác thì câu chuyện sẽ ra sao. Chỉ có bản thân của chúng ta khi ngồi lại với mình thì mình mới là cái người có thể hiểu rõ nhất cái chuyện đó thôi. Và cá nhân Bảo cũng hy vọng rằng là không có ai ở đây trong chúng ta phải là người thứ ba, hoặc ít nhất là rơi vào cái trường hợp này cả. Nếu có rơi vào thì thôi, hãy đưa ra những lựa chọn sáng suốt nhất, tỉnh táo nhất cho mình. Và cũng hy vọng rằng đó cũng chính là những kinh nghiệm mà các bạn khán giả đã có được trong tập ngày hôm nay. Hôm nay sẽ được cảm ơn khách mời anh Tú rất nhiều và sẽ chúc bạn thành công nhân sắp tới ạ. Cảm ơn các bạn của chúng ta. Và cảm ơn các khán giả đã luôn luôn đồng hành và theo dõi Giải Mã Tình Yêu. Và chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Quý vị và các bạn cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media, cũng như là cổng thông tin Love TV. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.